Lợn đâm vào cây rồi. Đồ ngốc, đứng yên cho tôi. Quả nhiên bay tới được. Kêu 3 tiếng đi. Anh làm thế nào vậy? Anh là tiên à? Xảo Nhi, em nhớ kỹ này. Đây là bí mật của hai anh em mình, tuyệt đối không được nói với ai, kể cả bố mẹ cũng không được nói. Em biết rồi, anh yên tâm đi, Xảo Nhi nhớ kỹ rồi. Anh ơi, thế anh có làm cho con gà rừng này tự vặt lông rồi nhảy vào nồi được không? Cái đầu nhỏ của em còn nhanh hơn cả anh đấy. Anh ơi, thế sau này anh có phải ngày nào cũng đi săn gà rừng không? Gà rừng thì đáng là bao, lát nữa anh em mình đi săn con lớn. Từ hôm nay trở đi, anh không chỉ để em và bố mẹ có cuộc sống tốt hơn, mà còn phải rước chị dâu về cho em. Ý anh là chị Tú Mai à? Khi nào anh đi dạo ngõ, sao em còn sốt sắng hơn cả anh thế? Em đấy, mai anh em mình đi luôn. Ông xem, sao bọn trẻ vẫn chưa về nhỉ? Liệu có xảy ra chuyện gì không? Xảy ra chuyện thì càng tốt. Tháng Giêng trên núi sau mới cắn chết con bò đấy. Thằng bé này cứ đòi nửa đêm đi săn. Phải cho nó chữa cái thói ấy đi. Nó cũng chỉ vì muốn cưới Tú Mai về thôi mà. Nó có lỗi gì đâu. Không có bản lĩnh thì đừng có khoác lác. Hắc Tùng Lâm này có gấu có sói đấy. Nó giữ được cái mạng về đã là may rồi. Bố mẹ ơi, chúng con về rồi. Con, Xảo Nhi, các con không sao chứ? Bố mẹ, anh con săn được con lợn rừng to lắm. Lợn rừng á? Con lợn này phải hơn 200 cân. Một mình con bắt được à? Bắt bằng cách nào? Chào bác Lý ạ. Cháu cũng may mắn thôi ạ. Tối qua ở cạnh ruộng ngô, con lợn này không biết phát điên gì nữa, nó cứ đâm đầu vào cây rồi chết tươi, thế là cháu tiện tay trói nó lại. Đâm cây mà chết à? Cái thứ gì mà lại dồn nó đến mức đó chứ? Chắc là gấu đấy ạ, hoặc cũng có thể là hổ. Dù sao cháu cũng nghe thấy mấy tiếng kêu lạ, thế thì gan thằng bé này to thật đấy. Bố xem này, đời này con nhất định đổi vận cho nhà họ Lâm. Bác, tím ra xem hàng đi ạ. Đúng như lời bác nói, đêm qua con không chỉ giữ được ruộng ngô mà còn bắt được con vật phá hoại này. Chuyện hôn sự của con và Tú Mai đã bàn được chưa à? Đúng là con vật dữ dằn thật, phải hơn 200 cân, cha, chính là nó đấy ạ. Mấy hôm trước con có hỏi bên cửa hàng bách hóa, riêng cặp nanh với bộ da này đã đáng giá hơn chục đồng rồi, còn cả 100 cân thịt này nữa, phen này nhà mình đổi đời rồi. Đừng sờ vào, bẩn đấy. Cha còn nhớ không, lần trước chú tuyên biếu bác đội trưởng 20 cân thịt đấy, so với con lợn này thì chẳng đáng là bao. Có nó rồi, xưng năm nhà mình. Con lợn này là của con. Làm xính lễ đấy. Bác biêu, thím. Con lợn này con biếu hai bác gọi là chút lòng thành, còn về xính lễ, để con vào rừng thêm vài chuyến nữa, đồ quý hơn thế này còn nhiều lắm. Tốt lắm, tốt lắm. Có câu này của con, bác đồng ý chuyện của con và Tú Mai, bác biêu. Ông nói thật đấy chứ, đương nhiên rồi, bác biêu bao giờ lừa ai, ối chà. Bác biêu, bác không được gả Tú Mai cho hắn đâu. Tôi, thật sao chứ? Vì thằng này không đàng hoàng, con lợn rừng này rõ ràng là của nhà họ Điền tôi. 5 ngày trước, cha tôi đã đặt bẫy thú cách ruộng ngô 50 mét, đặt bẫy thú ở đó. Sáng nay tôi đi kiểm tra bẫy, thấy bẫy đã bị người ta động vào, trên đó còn dính lông lợn rừng và máu. Điều đó nghĩa là sao? Nghĩa là có kẻ đã cuỗng mất con mồi của cha tôi. Lâm Hải, mày đúng là đồ mặt dày. Điền Vượng, mày nói bậy, con lợn rừng này rõ ràng là tôi bắt được ở ruộng ngô tối qua, chẳng liên quan gì đến cha mày cả. Mày bắt được á? Cả làng này ai mà không biết, mày là thằng vô dụng đến con gà mái còn chẳng bắt nổi. Mà đòi bắt được con lợn rừng 200 cân này. Mày lừa ai đấy? Bà con ơi, bẫy nhà tôi đặt cách ruộng ngô phía đông 50 mét. Mọi người không tin cứ ra xem mà xem, trên đó còn dính lông và máu tươi không? À, tại hiện trường còn có dấu chân người nữa, tôi đã đo thử, cỡ 42. Nếu tôi nhớ không nhầm, chân thằng Hải hình như đúng cỡ 42 đấy nhỉ? Ông Lý ơi, 5 hôm trước tôi đặt bẫy, ông tận mắt thấy rồi còn gì, chuyện này ông phải đòi lại công bằng cho nhà họ Điền tôi. Hình như đúng là có chuyện đó. Cháu nói thật đi. Con lợn rừng này ở đâu ra? Rõ rành rành ra đấy còn gì, thằng này ăn cắp chứ còn gì nữa. Đúng đấy, ai chẳng biết nhà họ Điền là thợ săn lão luyện nhất cái thôn này. Tôi không ăn cắp, các người đừng có mà ngậm máu phun người. Lâm Hải, nhân chứng vật chứng đủ cả rồi, còn chối à? Đúng là mặt dày không biết nhục mà. Mày định làm mất hết mặt mũi nhà họ Lâm à? Cháu à, bác cũng là người nhìn cháu lớn lên, cháu cứ thật thà nhận lỗi đi, bác sẽ không chấp cháu nữa.
Chứ không, chuyện này mà báo lên đại đội thì cả nhà cháu sau này đừng hòng ngẩng mặt lên nhìn ai trong thôn nữa. Đúng đấy cháu ạ, tấm lòng của cháu bác xin nhận, nhưng cháu không được lừa người ta. Mâm cơm này bác xin nhận, còn chuyện hôn sự của cháu với Tú Mai đành để sau hãy bàn. Lão già này lật mặt nhanh thật, hôm nay nhất định không được để bọn họ đạt được mục đích. Anh tôi không nói dối, đêm qua chính mắt tôi thấy nó bắt, là các người lừa đảo thì có, chắc là nằm mơ thế đấy à? Tôi cái gì mà tôi? Đồ lừa đảo lớn dạy ra đứa lừa đảo nhỏ, sau này cũng chẳng ra cái thể thống gì. Điền Vượng, anh ăn nói cho sạch sẽ vào. Sao, định động tay động chân à? Có giỏi thì thử xem. Lâm Hải không hề nói dối. Người nói dối là nhà họ Điền các người. Tú Mai, cô đến đây làm gì? Chuyện này không liên quan đến cô, về nhà đi. Bà con làng xóm, mọi người nhìn kỹ đi, con lợn rừng này bị thương ở đầu, nếu đúng như Điền Vượng nói là dính bẫy, thì nó phải bị thương ở chân chứ, đằng này 4 cái chân nó vẫn nguyên vẹn, có ai từng thấy cái bẫy nào kẹp vào đâu chưa? Hơn nữa, hỏi xem lão thợ săn nào mà không biết, muốn bắt lợn rừng 200 cân thì phải đào hố. Ai lại đi dùng cái bẫy nhỏ xíu thế kia? Điền Hữu Tài, chẳng lẽ bác không biết điều này sao? Đây không phải chuyện con gái con lứa nên xen vào. Đây là hôn sự của tôi đương nhiên phải xen vào. Anh có dám thề với thần núi không? Nếu hôm nay nói dối thì trời chu đất diệt, đẻ không nổi thằng con trai. Tú Mai, cô nghĩ kỹ chuyện gả vào nhà họ Điền chưa? Cả đời không phải lo ăn mặc, cha mẹ và em cô đều được nhờ. Thằng Lâm Hải kia cho cô được cái gì? Nghĩ cho kỹ đi, chuyện của tôi tự quyết, tôi chẳng thèm nhà họ Điền các người. Con danh kia, mày nói bậy gì đấy? Lâm Hải, mau đưa em gái cô đi đi. Bố nhìn kỹ đi, chân con lợn này không có lấy một vết xước, tuyệt đối không phải bẫy được, anh ơi. Tú Mai, anh nghe thấy cả rồi. Từng lời cô nói, anh đều ghi lòng tạc dạ, món nợ này, anh sẽ đòi lại gấp 10 cho cô. Lâm Hải, biết điều thì, mau đưa em gái mày cút về đi, lợn này và Tú Mai từ nay đều phải mang họ Điền, con lợn này chính là anh tôi tự tay săn được, không ai được cướp cả, còn khoác lác à, anh mày dựa vào cái gì mà săn được, dựa vào con dao củi rách bên hông anh ấy đấy, chẳng cần dùng đến dao đâu, tối qua lúc con lợn rừng lao tới, anh tôi chỉ tay sang bên cạnh, nó tự đâm sầm vào gốc cây rồi, anh tôi còn khiến gà rừng tự nhảy vào nồi cơ đấy. Xảo Nhi, em nói thật đấy à? Chẳng phải đó là năng lực của Liệt Vương mà các cụ hay kể sao? Chẳng lẽ thằng bé này... Bác Lý, Xảo Nhi nó nói linh tinh đấy ạ, nhưng tối qua con lợn rừng đó đúng là tự đâm đầu vào cây ngất xỉu, tôi chỉ nhặt được thôi. Lâm Hải, đừng có bịa đặt nữa, bác Điền, nể tình bác với cha cháu mấy chục năm nay, cháu có thể bỏ qua cho bác, để con lợn lại rồi về đi. Bác Điền, làm người phải có lương tâm chứ, bác bảo con lợn này dẫm phải bẫy nhà bác mà chết. Được thôi, giờ chúng ta mời trưởng thôn cùng bà con lên núi, xem thử phía đông ruộng ngô có cái bẫy nào của bác không, trên bẫy có lông với máu lợn không là biết ngay. Mày là cái thá gì, cha tao nói mà cần mày kiểm chứng à? Nhà họ Điền tao khai hoang cho cái thôn này bao nhiêu đất, giết bao nhiêu con vật, nhà họ ướp chúng mày làm được cái gì? Đến cái chuồng lợn còn chẳng sửa nổi. Điền Vượng, có chuyện thì nói chuyện, đừng có động tay động chân. Cha mẹ, sao hai người lại tới đây? Lâm Hải, con đừng có manh động. Nhà họ Điền với đội trưởng có quan hệ thế nào, con cũng biết rồi đấy, coi như dùng con lợn đổi lấy sự bình yên cho cả nhà mình đi. Mẹ con nói đúng đấy, năm ngoái huyện về kiểm tra còn chẳng làm gì được nhà họ Điền, dân mình thấp cổ bé họng, hơi đâu mà dây vào rắc rối. Nhịn đi con, còn chuyện hôn sự của con với Tú Mai, để cha tính cách khác. Cha ơi, mình nhịn nhục 20 năm rồi, hôm nay mà còn nhường con lợn này nữa, thì sau này thằng Điền Vượng nó coi nhà mình không ra gì đâu. Hơn nữa, vì Tú Mai, hôm nay con nhất định phải làm cho ra nhẽ. Bác Điền, lên núi kiểm tra bẫy thú đi, có đi hay không? Nói một lời cho dứt khoát, chú làm thế là tự chặn đường sống của mình đấy. Bác khuyên chú nên nghĩ kỹ lại đi. Điền Hữu Tài không dám nhận lời, chứng tỏ ông ta biết chuyện cái bẫy là giả, nhưng thật giả chẳng quan trọng là ông ta biết. Bác Tiêu và trưởng thôn không dám đắc tội với ông ta. Bác Tiêu, bác xác nhận con lợn này là con săn được, hay là của nhà họ Điền? Ôi chao, Chú Lý, chú là trưởng thôn, nói là phải giữ lời. Chú thấy sao? Cái này, ôi, tôi cũng khó nói lắm. Hôm đó tôi đúng là thấy Điền Hữu Tài, chuyện ông ta lên núi. Tạm gác lại đã, bác Tiêu, mình quay lại chuyện hôn sự của Tú Mai đi. Hôm qua chúng ta đã giao kèo rồi, chỉ cần tôi giữ được ruộng ngô, ông phải gả Tú Mai cho tôi, lời này còn tính chứ? Tính cái gì mà tính? Đến con lợn còn chẳng giữ nổi, mà đòi cưới con gái tôi à? Dựa vào cái gì? Dựa vào căn nhà đất dột nát của anh à? Thằng họ Lâm kia, tôi nói thẳng cho anh biết, cha tôi đã sắm đủ 3 món đồ sính lễ, thêm cả 100 đồng tiền mặt, anh lấy gì mà so với tôi, 3 món đồ lại còn thêm 100 đồng, trời đất, tôi làm 20 năm cũng chẳng để dành nổi chừng đó. Nhà họ Điền đúng là chịu chơi thật, hèn gì, xem ra không chứng minh bản lĩnh thì đám người này chẳng bao giờ coi tôi ra gì. Điền Vượng, cha anh có tiền đến mấy cũng không thay đổi được sự thật anh là kẻ vô dụng. Tôi hỏi anh này, anh có dám cá với tôi một ván không? 5 ngày nữa, chúng ta cùng lên núi săn thú, trong một ngày, ai săn được con thú lớn nhất thì con lợn rừng đó thuộc về người đó. Nếu tôi thua, từ nay không bén mảng đến nhà họ Lục nửa bước, nhưng nếu anh thua, phải đứng trước mặt cả làng mà xin lỗi cha mẹ tôi, anh có dám không? Lâm Hải điên rồi, nhà họ Điền có súng săn với bẫy thú, nó còn chẳng có nổi cái lồng, lấy gì mà đấu? Chắc chỉ là may mắn nhặt được con lợn rừng thôi. Tưởng mình là thợ săn lão luyện thật đấy à? Lâm Hải, mày đúng là không biết sống chết là gì. Nếu mày thắng được tao, tao chặt đầu tao cho mày đá bóng. Vương đồng ý với nó. Được, bác Lý, mọi người đều nghe thấy rồi đấy. Giao kèo đã xong, nhờ bác làm chứng cho.
Bác Bill, bác cũng nghe thấy rồi chứ, con lợn này thuộc về ai, 5 ngày nữa sẽ rõ. Được, nhớ lấy lời mày vừa nói, 5 ngày sau, nếu mày thua, từ nay đừng hòng bén mảng đến nhà họ Lục nửa bước. 5 ngày, cho nó 50 ngày cũng không thắng nổi tao. Lâm Hải, mày quỳ xuống cầu xin tao đi, biết đâu tao còn ban cho mày cái đuôi lợn mà gặm, mày cứ lo mà rửa sạch cái đầu đi. Tao không thích đá bóng thối đâu. Xảo Nhi, mình đi thôi, lợn bị họ cướp mất rồi. Đừng sợ, Xảo Nhi, anh sẽ săn 10 con, 100 con lợn rừng về cho em có tin anh không? Vâng, em tin. Mẹ hầm con gà này cho cha bồi bổ đi. Nhà họ Điền gia thế lớn mạnh, tài săn bắn của họ mình sao sánh bằng. Con nghe mẹ khuyên một câu, đừng so đo với họ nữa. Chẳng qua nhặt được con lợn chết, mà tưởng mình giỏi lắm sao, còn dám lập cái kèo cá cược này. Tôi hỏi anh muốn cả nhà mình, sau này còn mặt mũi nào ở cái thôn này nữa. Đi, theo cha sang nhà họ Điền ngay, cúi đầu xin lỗi Điền Hữu Tài đi, chuyện cá cược coi như bỏ qua. Cha vẫn không tin con trai cha sao? Con đâu phải người nói năng hồ đồ. Tao tin mày cái gì? Tao thấy mày vì muốn cưới con bé Tú Mai mà mất trí rồi. Giờ sang nhà họ Điền dập đầu đi, còn hơn sau này mất mặt trước cả thôn. Cha, Điền Hữu Tài là cái thá gì chứ? Chẳng qua là con chó già chuyên giở trò bẩn, còn thằng Điền Vượng chỉ là kẻ cậy thế, bắt nạt người khác thôi. Cha tưởng chúng nó giỏi giang lắm sao? Nó không giỏi cũng hơn mày. Người ta có súng có người, mày dựa vào cái gì mà thắng? Chỉ dựa vào cái miệng thôi à? Đúng, chỉ dựa vào cái miệng đấy. Cha cứ chờ xem. Anh con nhất định sẽ thắng. Trẻ con không được xen vào. Cha, con lợn rừng đó rõ ràng là anh con bắn được, con tận mắt nhìn thấy mà, chứ không phải nhặt được đâu, nếu không phải trời sắp sáng rồi, anh con còn dẫn con đi săn con to hơn cơ, nói bậy nói bạ. Thôi, đừng nói nữa. Anh biết em đứng về phía anh, tối nay đùi gà để phần em đấy. Thích quá, em thích ăn đùi gà nhất. Con có biết không, nhà mình không thể thua được. Cha, chính vì không thể thua, con mới phải đánh cược, cha cứ yên tâm, 5 ngày nữa, con nhất định bắt Điền Vượng phải quỳ xuống xin lỗi cha. Nhảy lên nào. Dừng, xoay vòng đi. Con hoãng ngốc rơi từ trên trời xuống. Rơi xuống đi. Xem ra phải là con vật nhìn thấy được mới nghe lời. 5 ngày là đủ rồi. Điền Vượng có súng có chó, còn tôi chỉ có một con dao quắm. Nhưng tôi có thứ mà hắn không có. Rơi xuống. Vịt trời vẫn hơi nhỏ. Phải tìm con nào to hơn mới được. Ôi, chẳng phải, vua lợn rừng, Lâm Hải đây sao? Thằng họ Lâm kia, mày gan thật, dám vác xác lên núi à? Tao cứ tưởng mày sợ quá, chạy khỏi làng từ đêm qua rồi chứ. Điền Vượng, núi này đâu có ghi tên nhà mày. Sao, mày đến được mà tao không đến được à? Tao không đến được à? Phì, chỉ với con dao quắm cùn và sợi dây thừng đó mà đòi săn à? Mày bắt được cái gì chứ? Bắt dê à? Ôi, bắt được hàng ngon thật đấy. Lâm Hải, con vịt này phải 4-5 cân nhỉ? To thật đấy. Hôm qua anh Vượng nhà tao bắn một phát hạ gục con hoãng 60 cân đấy. Mày có bắt 10 con vịt cũng không bằng đâu. Tốt nhất là nhận thua sớm đi. Hoãng 60 cân cơ à? Sợ là cha nó sẵn rồi buộc vào gốc cây cho nó bắn đấy nhỉ? Thế thì còn cần phải bắn làm gì nữa? Mày nói cái gì? Tao nói mày không có cha mày thì chẳng là cái thá gì cả. Biết đâu đấy. Đến con vịt bên hông tao đây mày còn chẳng bắt nổi, mày nói láo. Tao nói cho mày biết, Lâm Hải, cánh rừng dưới chân mày đây này, 10 dặm quanh đây đều là đất của nhà họ Điền tao sẽ cho mày biết tay, dễ hơn cả bóp chết con hoãng. Điền Vượng, ngoài việc cầm cái gậy củi dọa người, mày còn biết làm gì nữa, cả làng này ai chẳng biết năm mày 10 tuổi, bị con lợn rừng dọa cho đái ra quần, có giỏi thì bỏ súng xuống, đấu tay đôi với tao. Mẹ kiếp, hôm nay tao chiều mày, thả chó. Nằm xuống. Nằm im đấy. Đại Hắc, lên, cắn nó cho tao. Điền Vượng, con chó của mày xem ra còn khôn hơn mày đấy. Ít nhất nó còn biết phân biệt ai tốt ai xấu. Đồ chó, đồ xúc sinh ăn cây táo rào cây sung. Đại Hắc. Mày điên rồi à, nhả ra mau. Con chó này điên rồi, nó bị ma làm rồi, chắc chắn là nó bị ma ám rồi. Nhả ra. Lâm Hải. Mày đã làm gì con chó của tao? Tao chẳng làm gì cả.
Đấy là cháu của mày. Mày đá nó cắn mày thì liên quan gì đến tao? Mày cứ đợi đấy. Cha tao sẽ không tha cho mày đâu, cả mày nữa. Mày xem kìa, tao đã bảo mà, nó chỉ là thằng hèn chỉ biết gọi cha thôi, có kẻ ấy mà, thật còn chẳng bằng con chó. Đồ khốn, mày nói lại lần nữa xem. Vượng, mau ra trạm y tế tiêm phòng dại đi. À phải rồi, đừng quên 3 ngày nữa lên núi đúng hẹn. Lâm Hải, tôi với cậu không xong đâu. Ai mà giỏi thế, một mình bắt được đống thú rừng này. Cha, hàng ở Hắc Tùng Lâm à, Lâm Hải chẳng phải nổi tiếng là đồ hèn nhát sao? Bác Dương, 3 con gà rừng, 2 con vịt trời, còn 3 con hoãng, 2 con thỏ rừng, 1 con hoãng nhỏ, 1 con gà lôi, con nào cũng còn sống nguyên, lông da không sứt mẻ. Bác xem giúp cháu, xem được bao nhiêu? Hải, cháu giữa nhà ai mà bắt được đống này thế? Da hoãng với da gà lôi còn nguyên vẹn, chẳng có vết bẫy nào. Cháu dùng cách gì bắt đấy? Cháu mới học được chút mẹo nhỏ thôi. Bác Dương, bác cứ ra giá đi. Hoãng 10 đồng, 3 con 30, thỏ rừng 2 con 3 đồng. Hoãng nhỏ 8 đồng, gà lôi 4 đồng, gà rừng, vịt trời 1 đồng 1 con, tổng cộng 50 đồng tròn chẵn. Hôm nay chú em vớ bấm rồi đấy. Bác Dương, bác tinh thế không phải rồi. Cháu vừa hỏi bên trạm thu mua thôn bên cạnh xong. Da hoãng loại này họ trả tận 15 đồng. Cao hơn giá bác đưa nhiều. Chú em còn biết so giá cơ đấy. Được rồi, tính cho chú 15 đồng 1 con. Thêm nữa, bác cộng thêm cho chú 3 đồng, tổng 68 đồng, thế được chưa? 68 đồng, trời đất ơi, số này bằng mấy năm công điểm của tôi rồi. Bác Dương, vẫn chưa đúng. Thế nào mà chưa đúng? Xạ hương của con hoãng này bác chưa tính. Cháu cố tình giữ lại đấy, túi xạ còn nguyên, chưa vỡ. Đúng là xạ hương thật, xạ hương xịn đấy, đây là hàng thượng hạng rồi. Nhưng món này bác không thu được, phải tìm bên công ty dược liệu, nhưng hôm nay chú may mắn đấy, ông Vương bên huyện vừa tới, để bác dẫn chú đi gặp ông ấy. Đúng là hàng thượng hạng, cậu thanh niên này sành sỏi đấy, nhưng mà tôi nhớ hàng ở Hắc Tùng Lâm đều do Điền Hữu Tài cung cấp, cậu có vẻ không phải người nhà họ Điền, Hắc Tùng Lĩnh là của tập thể, đâu phải của riêng Điền Hữu Tài, ông ta bán được thì tôi cũng bán được, mà tôi đảm bảo hàng còn tốt hơn. Được, cậu thanh niên này rất có gan, hàng này tôi nhận, nhưng tôi có một điều kiện, sau này có hàng tốt, cậu phải cho tôi xem trước, ông chưa nói giá mà. Xạ hương này công ty dược liệu huyện tính theo gram. 3 đồng 1 gram, hôm nay ở đây không cân được, tôi tính cho cậu 20 gram, tổng cộng 60 đồng, sao, 20 gram đấy, kỷ lục cao nhất huyện mình cũng chỉ 25 gram thôi, ông Vương, ông ấy, không sao, làm ăn lâu dài mà, phải bày tỏ chút thành ý trước chứ, được, chốt nhé, tôi đảm bảo, sau này có hàng tốt, tôi sẽ ưu tiên cho ông xem trước, nhưng tôi cũng có một điều kiện, chuyện nguồn gốc hàng của tôi, ông giữ kín trong bụng giúp tôi, được, mong là cậu đừng để tôi đợi lâu, yên tâm, 3 ngày nữa nhất định có bất ngờ cho ông. Vải nhung đỏ. Cho 3 thước, 2 đôi giày vải đế khâu, một đôi cỡ 36, một đôi cỡ 40, lấy thêm 10 cân đường trắng, tổng cộng 21 đồng. Tú Mai, đợi anh. 3 ngày nữa, anh nhất định khiến cha em phải gả em cho anh. Cha mẹ ra xem hàng đi. Đường trắng, con lấy đâu ra nhiều thế này? Con lên núi bắt mấy con hoãng với hươu mang ra trấn bán ạ. Mẹ, từ nay nhà mình không lo thiếu đường nữa. Vải nhung này mẹ mặc bộ này 10 mấy năm rồi, miếng vá chồng miếng vá, mang vải này ra chỗ bác thợ may hồ, may cho mẹ với Xảo Nhi mỗi người một bộ mới. Thế này tốn bao nhiêu tiền? Kẹo sữa, anh mua thật à? Ngọt không? Ngọt gấp trăm lần khoai nhà chị Tú mày đấy. Sau này em muốn ăn, anh mua cho em mỗi ngày. Con trai, rốt cuộc con tiêu bao nhiêu tiền? Mẹ con đang hỏi đấy, rốt cuộc là bao nhiêu? Tất cả chỗ này là 28 đồng ạ. 28 đồng, thằng danh con này. Có phải con đi nợ nần không đấy? Nhiều tiền thế này, bố cày cuốc 10 năm cũng không trả nổi đâu. Thằng danh này, con điên rồi à? Cha, con không điên, cũng chẳng nợ nần gì cả. Cha cứ yên tâm, đống này con chỉ mất 28 đồng thôi. Tiền con đi săn hôm nay vẫn còn dư 100 đây. Mẹ cầm lấy tiền này đi. Sau này nhà mình thiếu gì mẹ cứ mua. 100 đồng, mẹ không nằm mơ đấy chứ, thật là thật sao? Đương nhiên là thật rồi, anh con đúng là thần tiên. Cha, đôi giày này con mua riêng cho cha đấy, trước đây nhà mình khổ quá, nhưng con vẫn nhớ mãi ngày con đi học, cha và mẹ vì mua đôi giày mới cho con, mà nhịn đói suốt 2 ngày, từ lúc đó, con đã thề, nhất định phải nỗ lực, để cha mẹ được sống sung túc, giờ ngày đó cuối cùng cũng tới rồi, 3 ngày nữa lên núi, mang theo vò rượu nếp nhà mình nhé. Lâm Hải, gan cậu càng ngày càng lớn nhỉ, cha tôi vẫn còn ở đây đấy, ông ấy ở đây thì sao chứ, tôi đến tìm cậu, cậu xem đây là cái gì, cậu lấy ở đâu ra thế, tất nhiên là mua ở cửa hàng bách hóa trên thị trấn rồi, hôm nay tôi săn được mấy con hoãng, kiếm được chút tiền, không được, cái này quý quá, tôi không nhận đâu, này, sao cô nói mà không giữ lời, ý anh là sao, tôi không giữ lời lúc nào, cô quên hồi mùa đông năm lớp 9, tôi ngã xuống mương thối rồi à, bạn bè ai cũng đứng cười nhạo tôi, chính anh đã kéo tôi lên, sau đó cô bị cước tay, cầm bút còn chẳng vững, mấy đứa con gái trên phố còn chê em hôi hám, khi đó tôi đã hứa, sau này nhất định sẽ mua cho cô hộp kem dưỡng da tốt nhất, để cô có cuộc sống sung túc hơn bọn chúng, em không nhớ sao, tất nhiên là nhớ,
Chỉ là sao cơ? Chỉ là mai anh lên núi đấu với Điền Vượng rồi, tôi sợ anh gặp chuyện, cô không tin tôi à? Tú Mai, không phải tôi không tin anh, Điền Vượng có súng, có chó săn, lại còn có lão già thâm độc, cha hắn, bọn chúng thuộc lòng cái Hắc Tùng Lâm này, tôi sợ chúng giăng bẫy anh trước, giăng bẫy thì càng tốt, ân oán giữa tôi và nhà họ Điền cũng đến lúc phải dứt điểm rồi, cứ chờ xem. Tú Mai, mai tôi không chỉ thắng, mà còn bắt cha cô phải gả cô cho tôi. Lâm Hải, anh muốn nghe lời thật không? Thật lòng, tôi đã nghĩ kỹ rồi. Dù mai anh có thua, tôi vẫn sẽ theo anh, mặc kệ cha mẹ nói gì, mặc kệ bà con làng xóm nhìn ngó. Tôi về đây, mai gặp lại, đợi đã, cầm lấy cái này, mai mặc nó vào. Cha, thằng đó lạ lắm. Con đại đen con nuôi 3 năm nay, nó chỉ lừa một cái là điên cuồng cắn con, đấy là tại mày ngu. Chó săn tính nó hung dữ, mày đá nó làm gì? Không phải chuyện đá hay không, thằng đó thực sự không bình thường, cha có biết không? Hôm qua nó ra cửa hàng bách hóa, bán được 6-7 con bọ cạp với rán, cha bảo nó dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào con dao củi với sợi dây thừng, 6-7 con tận mắt thấy đấy. Ông Dương đưa nó cả 100 bạc. Cha, mai mà nó cũng quái gở thế này. Thế chuyện của con với Tú Mai chẳng phải, mày cuống cái gì, nó có săn được nhiều thú đến mấy, cũng phải có bản lĩnh mang được xuống núi đã. Cha, ý cha là, nhưng mai cả làng đều đến xem, mình ra tay thế nào được, có những việc đâu nhất thiết phải tự tay làm. Cái Hắc Tùng Lâm này, tao đi lại hơn 30 năm rồi, trong đó đâu chỉ có hoãng với lợn rừng, còn khối thứ dữ đấy. Cao, cha, chiêu này của cha cao thật. Nhớ kỹ, mai mày lên núi từ sườn phía bắc, dù nghe thấy gì, cũng đừng có bén mảng sang Nam Sơn, rõ chưa? Con rõ rồi. Cha, mấy giờ rồi nhỉ? Thằng Lâm Hải đâu? Chắc sợ đến vãi cả da quần rồi, không dám vấp mặt đến nữa chứ gì. Anh Vương xem, nhà này nghèo rớt mồng tơi, đến con dao ra hồn cũng chẳng có, lấy gì mà so với anh. Đúng đấy, tôi thấy chắc nó chém gió xong rồi chạy mất hút trong đêm rồi, để cả nhà nó ở đây mất mặt. Bác thấy rồi chứ, Tú Mai sao có thể gả cho loại rùa rụt cổ này được. Không ngờ thằng Lâm Hải lại hèn thế, xem ra con lợn rừng đó đúng là nó lấy trộm rồi. Chúng ta mau định chuyện hôn sự với nhà họ Điền đi thôi, đừng đứng đây phơi nắng nữa. Lâm Hải anh ấy sẽ đến, chắc chắn sẽ đến. Tú Mai, sao con vẫn bênh nó? Đúng đấy, nó còn chẳng dám ló mặt ra, loại đàn ông thế này chẳng làm nên trò trống gì. Chị, mình đợi cả tiếng rồi đấy, thì đã sao nào? Tôi tin Lâm Hải nhất định sẽ đến, mà dù anh ấy không đến, tôi cũng đời nào lấy cái loại như Điền Vượng. Tú Mai, cô nói xem nó hơn tôi ở chỗ nào? Anh ấy hơn ông ở chỗ sống ngay thẳng, không cậy thế bắt nạt người khác, càng không làm chuyện trộm cắp, chẳng như ai kia. Ô, đông người đợi tôi thế à? Vượng, chân khỏi rồi à? Đã tiêm phòng dại chưa đấy? Lên núi tốn sức lắm, ông còn trụ nổi không? Lâm Hải, cuối cùng mày cũng đến. Ô, con đại hắc này mày vẫn giữ à? Không sợ nó lại cắn cho một miếng à? Mày còn dám nhắc à? Tin tao cho một phát súng không? Này, đừng làm bậy, con đến được là tốt rồi. Giao kèo vẫn nhớ chứ? Tôi nhớ rõ. Hôm nay xem ai săn được con thú lớn hơn, ai thắng thì thắng, nếu tôi thua, tôi sẽ rời khỏi làng Tùng Lĩnh, còn nếu Điền Vượng thua, phải xin lỗi tôi trước mặt cả làng, đúng chứ? Đúng, ngoài ra, kẻ thua phải từ bỏ hôn sự với Tú Mai, các anh không ý kiến gì chứ? Không ý kiến, được, vậy trước khi bắt đầu, hai anh chọn lấy một, đường lên núi đi, đường dốc Bắc bằng phẳng nhưng ít thú. Đường dốc Nam hiểm trở khó đi, nhưng nhiều thú hơn, hai anh chọn đi, tôi đi dốc Bắc vậy tôi đi dốc Nam, anh Vượng, không giống phong cách anh chút nào, liên quan gì đến câu, thôi, đều là người cùng làng, cùng trang lứa cả, chú nhắc hai đứa một câu, thi đấu là phụ, an toàn là chính, trước khi trời tối phải xuống núi an toàn đấy, được rồi, bác Lý, phiền bác làm chứng cho, bắt đầu thôi, Lâm Hải với Điền Vượng đã đặt cược xong, giờ mỗi người một đường, trước khi trời tối phải về đây nộp hàng, cuộc thi chính thức bắt đầu. Con hươu này, cha tôi đã nhắm từ 3 năm trước rồi, đủ 300 cân đấy. Lâm Hải, xem cậu đấu với tôi thế nào. Anh Vượng, con hươu này vẫn còn sống, mình đưa nó xuống núi kiểu gì đây? Ai bảo cần sống? Trói lại rồi đưa xuống. Tiếng gấu đấy. Hình như ở phía sườn Nam, Lâm Hải à Lâm Hải. Sườn Nam không chỉ có gấu, còn có cả bầy sói với rắn độc nữa. Thằng bé tự cầu phúc đi. Hươu trưởng thành, 300 cân. Bác Lý, bác kiểm hàng đi ạ. Điền Vượng, con hươu to thế này sao cháu săn được? Cứ thế thôi, cách 100 mét, đoàng, một phát trúng đầu, không tin các bác cứ xem, ngay giữa trán một lỗ đạn đây, đúng là Điền Vượng thật, tay súng của cháu sắp bằng đội dân quân rồi đấy, hươu 300 cân mà một phát chết tươi, không ngờ Điền Vượng lại có tài thế. Bác Lâm, sao con trai bác vẫn chưa xuống núi, hay là nó lạc đường không về được rồi? Bác à, cháu nghe nói sườn Nam nhiều sói lắm, còn có cả gấu ăn thịt người nữa. Lâm Hải đi lâu thế không thấy tăm hơi, bác bảo liệu có chuyện gì không? Hay bác lên núi khuyên anh ấy đi, nhận thua sớm cho xong, kẻo tối trời lại phải lên núi tìm sát đấy. Đúng đấy, Lâm Hải lấy gì mà đọ, giữ lấy cái mạng vẫn hơn, con tôi nhất định sẽ về. Đúng thế, anh tôi chắc chắn thắng, con danh còn biết cái gì, nó lấy gì mà thắng, chỉ bằng con dao quắm với sợi dây thừng rách đó à? Chỉ bằng nó là con trai tôi, chỉ bằng nó tên là Lâm Hải. Bác Tiêu thấy chưa?
Nhà họ Âm hình như đầu óc có vấn đề cả rồi. Ối giời, tôi bảo này ông Lâm, đừng có khoác lác nữa, con hươu này còn nặng hơn cả hai ông bà cộng lại đấy. Lâm Hải lấy gì mà đo? Đúng đấy chị, Lâm Hải thua chắc rồi, chị bỏ ý định đó đi là vừa. Con gái ngoan, mau nhận lời Điền Vượng đi, đợi con gả vào nhà họ Điền, bố mẹ mới được nhờ. Em trai cô cũng có tiền cưới vợ rồi, tôi không gả. Ông nói gì đấy? Tôi đã nói, tôi tuyệt đối không lấy Điền Vượng. Tú Mai, cô đừng có không biết điều, chẳng lẽ cô muốn bỏ cuộc sống sung túc nhà họ Điền để về ở cái nhà đất dột nát với thằng Lâm Hải? Tú Mai, tôi nói thật cho cô biết, Lâm Hải thua chắc rồi, cô sớm muộn gì cũng là người nhà họ Điền thôi, Lâm Hải sẽ không thua đâu. Tôi tin anh ấy. Đến giờ rồi, trời tối rồi. Lâm Hải đâu rồi, người đâu? Bác Lý cũng nên công bố kết quả đi chứ. Tôi đã bảo mà, Tú Mai, Lâm Hải không về được nữa đâu. Cô và cả cái Hắc Tùng Lâm này đều là của tôi. Ai bảo tôi không về được? Là Lâm Hải kia, anh ấy về thật rồi. Hải, con về rồi. Đợi đã, Lâm Hải đeo con gà rừng với con vịt trời kia. Tôi nhìn nhầm à? Lâm Hải bận rộn cả buổi chỉ bắt được chừng này thôi sao? Lâm Hải, sao mặt cậu dày thế? Một con gà, một con vịt, là tôi thì tôi chết quách trên núi cho xong. Sao nào? Gà rừng vịt trời không tính là thú săn à? Tính ra cũng hơn 8 cân đấy, 8 cân. Ông giỏi thật đấy. Mở to mắt chó ra mà nhìn chiến lợi phẩm của tôi đây này. Con hươu rừng đúng 300 cân, cha. Hươu to thế này, bắt chắc vất vả lắm nhỉ? Cách 100 mét, một phát súng là xong. Thật không đấy, sao tôi thấy giống con chó nhà ông bắt hơn thế nhỉ? Mày nói bậy bạ gì đấy? Bác Lý, bác mau công bố kết quả đi, tôi muốn xem thằng danh này còn cứng miệng được đến bao giờ. Kết quả thi đấu, Điền Vượng săn được một con hươu rừng, nặng 300 cân, Lâm Hải săn được một con gà rừng, một con vịt rừng, tổng cộng 8 cân, người thắng cuộc hôm nay là... Khoan đã, tôi đã bảo bao giờ đâu, chiến lợi phẩm của tôi đâu chỉ có hai thứ này, mọi người nhìn cho kỹ đây. Nằm xuống. Con lợn rừng to quá, lợn rừng khổng lồ. Vua lợn lưng sắt. Vua lợn lưng sắt có thể cắn chết cả chăn lớn, cái này ít nhất cũng 800 cân, không thể nào, không thể nào. Hải ơi, sao cháu bắt được con lợn rừng sắt này? Khi cháu lên núi, thấy nó đang đuổi theo con cáo. Con cáo chạy ngoằn ngoèo rồi chui tọt vào hang, nó bị kẹt nửa thân mình trong hang. Cháu nhân cơ hội trói nó lại. Lâm Hải. Nói rồi cũng phải có chừng mực thôi. Con lợn này nặng hơn 800 cân, dù nó có bị kẹt, cũng không đến lượt cậu trói được nó. Đường xuống núi mất cả tiếng đồng hồ. Sao nó chịu ngoan ngoãn nghe lời cậu được? Đúng đấy, thằng này chắc chắn nói dối. À, tôi hiểu rồi. Lâm Hải, có phải cậu thuê người mặc da thú? Định lừa chúng tôi không? Đây không phải lợn thật đúng không? Nếu các ông không tin, thì cứ lại gần mà xem. Thật hay giả? Nhìn là biết ngay. Điền Vượng, cậu không đến mức nhát gan thế chứ? Xem thì xem. Xông lên. Cha ơi! Cứu con với! Tránh ra, đừng làm hại tôi! Dừng tay, nằm xuống. Thế nào, chú Hữu Tài, đây có đúng là thiết bối Trúc Vương thật không? Thật, thật đấy ạ. May nhờ bác bôi cho cháu ít hương di thọ trước khi đi, cháu vừa vào rừng, con lợn rừng 8 tạ này đã bám theo cháu rồi. Bác đúng là công đầu rồi ạ. Thế nào, chú Hữu Tài, con trai chú còn săn được con gì nữa không? Nếu không có, cuộc thi kết thúc rồi đấy. Điền Vượng, hươu rừng 3 tạ, Lâm Hải, lợn rừng 8 tạ. Người thắng cuộc hôm nay là Lâm Hải. Hay quá, anh tôi thắng rồi. Anh tôi thắng rồi. Theo đúng giao kèo, hôn sự của Tú Mai thuộc về nhà họ Lâm, từ nay nhà họ Điền không được nhắc lại nữa. Ngoài ra, Điền Vượng đáng lẽ phải xin lỗi nhà họ Lâm, nhưng nhìn cái bộ dạng nó lúc này, trưởng thôn có thể đổi ý không? Tôi có vài lời muốn nói, ông nói đi. Hôm nay cược là con mồi, đã là con mồi thì không nên chỉ nhìn vào cân nặng, mà còn phải xem giá trị nữa. Con hươu 3 tạ này, ra thị trấn bán cũng được 80 đồng, còn con lợn rừng này, các vị ai biết nó đáng giá bao nhiêu không? Bác Bill, ý bác là sao? Ý tôi là, Hắc Tùng Lâm chúng ta đã hơn 20 năm nay không săn được con lợn rừng lưng sắt nào rồi, giờ nó đáng giá bao nhiêu? Chẳng ai nói chắc được.
được, bác Bill, cháu đã hỏi bên công ty dược liệu rồi, riêng phần chu sa đã đáng giá ít nhất 100 đồng. Chu sa ấy à? Theo tôi biết, người ta chỉ thu mua loại đã qua xử lý thôi, chưa từng nghe công ty nào dám mua con sống cả. Con lợn rừng lưng sắt này, cậu dựa vào đâu mà bảo nó đáng giá 100 đồng? Bác Bill nói cũng có lý, phải bán được mới thành tiền, không bán được thì cũng bằng không. Con lợn to thế này, xử lý cũng tốn công lắm, tôi đoán là cả cái thành phố này chẳng mấy ai dám mua. Ôi, vẫn là con hươu 300 cân này là chắc ăn nhất, vừa có thịt lại vừa bán được ra. Con lợn 800 cân kia nhà mình cũng chẳng nuôi nổi đâu. Lâm Hải, cậu bỏ ý định đó đi. Chị, cha nói đúng đấy. Đúng cái gì mà đúng? Cha, mẹ, hai người đang mở mắt nói dối đấy à? Rõ ràng là Lâm Hải thắng rồi. Câm miệng, con thì biết cái gì? Cha là vì tốt cho con thôi. Vì tôi, lại là vì tôi. 5 ngày trước bố đã phải đồng ý với Lâm Hải rồi, chứ không phải giữ khư khư con lợn rừng không trả người ta. Câm miệng, chuyện hôn nhân của con, bố quyết, không ai được can thiệp. Lợn to thì đã sao? Không ai mua thì cũng vứt đi. Bác Bill, ý bác là, có phải là chỉ cần có người chịu bỏ giá cao mua con lợn này, là bác đồng ý cho con với Tú Mai cưới nhau? Ai mua mà trả giá cao? Lâm Hải, cậu nằm mơ à? Đấy, người đến rồi kia, chẳng phải ông Vương bên công ty dược liệu huyện đó sao? Chính ông ấy đợt trước mua 3 cân nhung hươu ở thôn Lý đấy. Ông Vương mua bán hảo phóng lắm. Ông Vương ở huyện lặn lội đến cái xó núi này làm gì? Đồng chí Lâm Hải, lâu rồi không gặp. Đồng chí Vương, ông đến đúng lúc lắm, hàng tôi chuẩn bị sẵn cho ông rồi. Lợn rừng lưng sắt đây, sống, còn sống nguyên đây này. Vừa nãy còn suýt cắn người đấy. Trông phải tầm 800 cân. Da lông còn nguyên vẹn, không có vết thương nào cả. Đây là hàng hiếm, mấy chục năm mới thấy một lần đấy. Đồng chí Lâm Hải này, cậu có biết giá của con lợn rừng lưng sắt này không? Riêng phần chu sa thôi đã là báu vật hiếm có rồi, ít nhất cũng bán được 500 đồng, còn cả chỗ thịt lợn đặc sản này nữa, đúng là hàng đắt khách ở các khách sạn trên tỉnh. Thế này đi, tôi trả 800, không, 1.000 đồng tiền mặt, đếm tiền tại chỗ luôn. Sao hả Lâm Hải, 1.000 đồng đấy? Trời đất ơi, số tiền này bằng tôi làm ở đội sản xuất mấy trăm năm mất. Ông nhà ơi, tôi nghe nhầm à? 1.000 đồng cơ à? Nghe nói nhà trên huyện có mấy chục đồng một căn thôi mà. 1.000 đồng thì mua được bao nhiêu căn nhà chứ? Tiền mặt tôi đã chuẩn bị sẵn đây rồi, đồng chí Lâm Hải, cậu đếm lại đi, khỏi cần, tôi tin ông, 1.000 thì 1.000, sau này có việc gì cứ tìm tôi, cửa công ty dược liệu huyện luôn rộng mở đón cậu. Bác ơi, 1.000 đồng đấy, bác nói xem nào, con lợn rừng lưng sắt này rốt cuộc có vô giá trị không? 1.000 đồng, anh tôi có 1.000 đồng rồi, Điền Vượng, mau cầu xin anh tôi mua cho cái quần mới đi, bác Bill ơi. 500 đồng làm lễ vật, đủ chưa? 500, nhà họ Điền chỉ có 100. Tôi bỏ ra 500, bác chẳng phải muốn tìm con rể nuôi được gia đình sao? Lâm Hải, tôi có đủ bản lĩnh đó không? Tiền thật, đúng là tiền thật. Ôi chao, Hải à, vừa rồi bác Bill chỉ đùa với cháu thôi, thím đã sớm thấy rồi, cháu mới là chàng trai có tiền đồ nhất thôn ta. Bác Bill. Sao à, nếu bác còn chê ít, tôi bù thêm 500 nữa. Cơ hội này không có lần hai đâu. Anh Hải, à không, anh rể, chúng ta lớn lên cùng nhau mà. Anh yên tâm, chị em ngoài anh ra không lấy ai hết. Thiết trụ, cậu gọi nó là gì? Đương nhiên là anh rể rồi. Cha hồ đồ rồi. Đây là 1.000 đồng đấy, tiền tươi thóc thật bày ra đây. Nhà họ Điền có bán sạch gia sản cũng không bằng số này, lấy gì mà so với anh Hải tôi. Thiết trụ, cậu đừng có ấp úng nữa. Mau về nhà thay quần đi, tôi không đời nào gả cho kẻ đái dầm đâu. Ôi chao. Thông ra, số tiền này chúng tôi nhận. Hôn sự của Hải và Mai chốt cuối tháng này. Đến lúc đó, tôi sẽ mời gánh hát trên tỉnh về, tổ chức cho thật linh đình. Được, tốt quá rồi. Tú Mai cuối cùng cũng là dâu nhà họ Lâm rồi. Được, tôi xin tuyên bố vụ cá cược hôm nay, nhà họ Lâm giành thắng lợi cuối cùng, nhà họ Điền phải giữ lời, chọn ngày đến xin lỗi. Ngoài ra, Lâm Hải và Tú Mai sẽ thành hôn sau 10 ngày nữa. Đến lúc đó, mời bà con làng xóm cùng tới dự, cho cả làng cùng chung vui. Ông nói Tú Mai và Lâm Hải đã đính hôn rồi sao? Cuối tháng này là cưới rồi ư? Tôi hết cách rồi. Ai mà ngờ được thằng Lâm Hải lại bắt được con lợn rừng chúa, lại đúng lúc có người thu mua tới, nó trả được 1.000 đồng. Thế ông quên chuyện đã hứa với tôi rồi à? Không có, tôi biết ông cũng muốn cưới Tú Mai, nhưng tình hình thế này. Hay là tôi trả lại ông 300 đồng tiền cọc? Tao thiếu mấy đồng bạc lẻ của mày à? Tao nói cho mày biết, dù có chuyện gì xảy ra, tao nhất định phải cưới được Tú Mai. Việc này nếu mày làm được, vinh hoa phú quý không thiếu phần mày. Còn nếu không làm được, nhưng tôi thật sự không còn cách nào. Thằng Lâm Hải đó quái gở lắm, một mình nó hạ được con lợn rừng 800 cân đấy. Đến bố con nhà họ Điền còn chẳng làm gì được nó. Ai bảo ông đi đụng vào nó? Đối phó với thằng danh con ấy, tôi thiếu gì cách. Nhưng ông phải phối hợp cho tử tế. Rõ chưa? Tôi rõ rồi. Ngày mai ông lo cho xong chuyện con Tú Mai đi. Được, tôi hiểu rồi. Alo, có phải ông Vương thu mua không? Phải, tôi đây. Có việc này ông đi làm giúp tôi. Chuyện này,
Khó à? Không, không khó, tôi đi làm ngay đây. Đồng chí Lâm Hải, tôi đây. Ông Vương đến là được rồi. Sao còn mang nhiều đồ thế này? Phải thế chứ, nghe nói bố đồng chí là Lâm Vệ Quốc, từng là chiến sĩ thi đua 3 khóa của đội. Ít hoa quả này, tôi xin bày tỏ lòng kính trọng. Chuyện cũ cả rồi, mời ông ngồi, mời ngồi. Ông Vương, có việc gì mà phải phiền ông cất công đến đây? Dạo này huyện sắp tổ chức buổi biểu diễn lao động, định mời một số chiến sĩ thi đua Lão Thành tham gia. Nghe đâu, lãnh đạo tỉnh sắp về trao thưởng cho các đồng chí Lão Thành. Tôi nhớ bố anh đủ tiêu chuẩn, nên mới cất công đến xem sao. Mà này, chân bác hình như bị thương hồi đào hồ chứa nước. Già rồi lại thêm bệnh thấp khớp. Giờ đi lại khó khăn quá. Ấy, bác Vương, việc này bác cứ nhường người khác đi. Con à, đời cha chỉ mong thấy con yên bề gia thất. Giờ con với Tú Mai sắp cưới rồi, cha chẳng còn gì hối tiếc nữa. Bác, thực ra con biết một cách, có thể chữa khỏi chân cho bác. Cách gì? Trên vách Lang Ưng Nhai cách đây 10 dặm có loại thuốc quý gọi là mộc linh chi, ngâm rượu uống là chữa khỏi chân cho bác. Chỉ là, đó là nơi nào? Đó là Lang Ưng Nhai, hiểm trở vô cùng, trên vách không chỉ đầy sói đói, mà còn có cả đại bàng ăn thịt người, người đi hái thuốc đều cửu tử nhất sinh. Chuyện này, con sẽ lên Lang Ưng Nhai. Con đi ngay đây. Con ơi, đừng đi. Cha đã què mười mấy năm rồi. Quen rồi. Con đừng làm chuyện dại dột, đúng đấy con ạ. Con sắp cưới Tú Mai rồi. Nghe lời cha đi, đừng để xảy ra chuyện vào lúc này. Lâm Hải, cha anh nói đúng đấy, an toàn là trên hết, không gì quan trọng bằng tính mạng. Chỉ là, ai? Tiếc quá. Tiếc cái gì? Tiếc là mộc linh chi 50 năm mới có một đợt, mà dược tính chỉ giữ được nửa tháng. Lỡ lần này rồi, chẳng biết bao giờ mới có lại. Cha, mẹ, con đi đây, đợi đấy, con nhất định mang mộc linh chi về cho cha mẹ, không được đi, mộc linh chi chỉ là truyền thuyết thôi, con ở yên trong nhà cho cha. Cha, con biết cha lo cho con, nhưng con hứa, thú dữ không đụng được vào người con đâu. Con đi rồi về ngay. Thằng bé này điên rồi à? Bác con ngày xưa cũng ở Lang Ưng Nhai, bị sói cắn đứt cổ đấy. Làm ông nội con phải chịu cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh, con định đi vào vết xe đổ đó sao? Ôi con ơi, nghe lời cha con đi, đừng nghĩ đến mộc linh chi nữa. Cha, chân của cha, là vì công xã và gia đình mình mà thành ra thế này. Con chẳng có tài cán gì lớn lao, nhưng leo núi hái thuốc thì con làm được. Cha, hôm nay nếu con bỏ lỡ mộc linh chi, cả đời này con sẽ không tha thứ cho chính mình. Cha đã gánh vác gia đình mình nửa đời người rồi, cha vất vả thế nào con đều nhìn thấy cả. Giờ để con gánh vác thay cha. Cha cho con đi đi. Nhưng mà... cha cứ để anh con đi đi. Mấy con sói, con đại bàng trong núi, gặp anh con đều ngoan ngoãn cả, sẽ không sao đâu, chỉ được cái nói nhiều. Xảo Nhi, sau khi anh vào núi, việc nhà trông cậy cả vào em, hứa với anh chăm sóc cha mẹ nhé. Lâm Hải, mộc linh chi là dược liệu quý của quốc gia, ngoài phần để chữa chân cho cha cậu hái được bao nhiêu, tôi thu mua hết. Giá cả đảm bảo làm cậu hài lòng. Vậy ông phải chuẩn bị hầu bao cho dày vào đấy. Cha mẹ, con đi rồi về ngay, phải cẩn thận đấy nhé. Về sớm nhé con. Lang Ưng Nhai đúng là danh bất hư truyền. Lâm Vệ Quốc, ông ra đây cho tôi. Điền Vượng, cậu làm cái gì đấy? Vượng, sao lại nói chuyện với bác như thế? Không biết trên biết dưới gì cả, bác nể mặt nó thôi. Gọi nó một tiếng bác không nể mặt nó nữa. Hôm nay nó phải xuống mồ. Lâm Vệ Quốc, tôi nghe nói thằng con quý tử của ông lên Lang Ưng Nhai hái thuốc à? Đến lúc chúng ta tính sổ với nhau rồi đấy. Tính sổ hả Điền Hữu Tài? Nhà họ Lâm tôi nợ ông cái gì?
5 ngày trước, Lâm Hải trộm lợn rừng nhà tôi, 3 ngày trước, nó lại chạy ra sau núi nhà tôi bắn 7 con hoãng, 8 con gà rừng, còn chạy ra cửa hàng bách hóa bán được hơn 100 đồng. Nhìn đi, đây là nhân chứng tôi tìm đến đấy, chứng cứ rành rành ra đấy, lão già kia, mau trả tiền đây. Điền Vượng, cậu nói bậy, con lợn rừng đó rõ ràng là Lâm Hải săn được, còn nữa, sau núi đó từ bao giờ thành tài sản nhà ông hả? Lâm Hải đi săn, cớ sao phải trả tiền cho ông? Tôi bảo của nhà tôi là của nhà tôi, cả cái Hắc Tùng lĩnh này ai mà chẳng biết, nhà họ Điền tôi khai thác sau núi hơn 10 năm rồi. Lâm Hải chẳng thèm chào hỏi đã lên núi săn bắn, không phải ăn trộm thì là gì? Ông là đồ chiếm đoạt, các thợ săn khác chẳng ai dám đắc tội với nhà ông. Các người coi cả cái núi này là của nhà mình thật đấy à? Bớt nói nhảm, mau đền tiền đi, nếu ông không móc ra được tiền thì lấy cái nhà rách này mà trừ nợ. Điền Vượng, cậu còn có lý lẽ gì nữa không? Chính vì có lý nên tôi mới bắt các người đền tiền, còn nếu không có lý thì tao dỡ phăng cái nhà đất này của mày ngay bây giờ. Các người định làm gì đấy? Đây là thôn Hắc Tùng, chứ không phải ổ thổ phỉ. Lão già kia, không nghe được tiếng người à? Lên cho tao. Dừng tay. Lâm Vệ Quốc, tôi biết ông không có tiền. Thế này đi, ông ký vào tờ giấy bán nhà này đi. Thế là coi như xong nợ. Từ nay cút khỏi thôn Hắc Tùng cho tôi, đừng để tôi nhìn thấy mặt ông nữa. Thằng họ Điền kia, mày đúng là đồ lang tâm cổ phế. Mày quên cái chân này của tao bị què thế nào rồi à? Hồi đó trên thị trấn làm thủy lợi, ông bị đá đè vỡ đầu, tôi vì đưa ông đi trạm xá, cõng ông nuôi bội 10 dặm đường, mới thành ra tật nguyền thế này. Hồi đó ông bảo nhất định sẽ báo đáp tôi. 10 mấy năm nay, một bữa cơm ông còn chẳng mời, giờ còn định cướp nhà tôi. Ông báo đáp ân nhân như thế đấy à? Lão già, bảo ông ngu lại không tin. Cha tôi có cầu ông giúp đâu, ông tự làm màu làm nghĩa thì trách ai? Nói với lão làm gì? Nếu lão mà khôn ra một tí thì đã chẳng ra nông nỗi này. Lâm Vệ Quốc, tôi nói thẳng cho ông biết, hôm nay giấy tờ này, ký cũng phải ký, không ký cũng phải ký. Nhà họ phen này lành ít dữ nhiều, nghe bảo Lâm Hải lên làng Ưng Nhai rồi, thế là xong đời rồi, ông Lâm bình thường sống cũng được mà, sao chẳng ai ra tay giúp ông ấy nhỉ? Ai dám giúp, không thấy nhà họ Điền có súng à? Bà thử ra giúp xem nào. Buông cha tôi ra, đồ người xấu các người, được voi đòi tiền à? Trói nó lại cho tao. Thích ăn đất à? Tao cho mày ăn cho đủ, dừng tay lại. Điền Vượng, buông Xảo Nhi ra. Đây chẳng phải vợ nhà hàng xóm sao? Tú Mai còn chưa về nhà chồng, đã vội đến đòi công đạo cho chồng rồi à? Tôi nói lại lần nữa, buông Xảo Nhi ra. Tao không buông đấy. Mày làm gì được tao? Dọa anh đấy. Biết cái này không? Biết cái này không? Chỉ là cái kéo cùn thôi. Dọa anh đấy. Bà con làng xóm ngoài kia nghe cho rõ đây, hôm nay tôi mà chết ở đây, chính là do Điền Vượng ép chết, sau này dù có hóa thành ma quỷ, tôi cũng phải đòi lại công đạo này. Con bé Tú Mai này cứng thật đấy, dám lấy mạng ra bảo vệ nhà họ Lâm, người ta nói cứng sợ kẻ ngang sợ kẻ không sợ chết, tôi thấy Điền Vượng ven này khó xử rồi. Đừng có làm nhảm nữa, để tao nghe thấy lần nữa, tao bắn nát mồm chúng mày. Tú Mai, mày tưởng tao không trị được mày à? Ông bước thêm bước nữa xem. Không sợ chết à? Thế có sợ cái này không? Hai đứa, vác con bé đó lên. Điền Hữu Tài, ông định làm gì? Tú Mai, bỏ kéo xuống. Quỳ xuống mau, không thì tao ném con bé này ra sau núi cho sói ăn. Đồ họ Điền kia, ông dám ra tay với đứa trẻ nhỏ thế này sao? Ông còn là con người không? Điền Hữu Tài, ông mà dám tiến lên, tôi với ông không đội trời chung. Nghe rõ chưa? Không đội trời chung, thằng què, mày còn chẳng đánh lại chó nhà tao. Lấy gì mà không đội trời chung với tao? Tú Mai, có quỳ không? Được. Để xem mày cứng được bao lâu. Tao sẽ cho mày thấy. Bẻ gãy chân con bé này. Điền Vượng, làm đi. Tất cả. Dừng tay. Anh về rồi. Anh xin lỗi, Xảo Nhi. Anh không bảo vệ được em. Xảo Nhi. Em làm tốt lắm rồi. Là anh về muộn. Chẳng phải Lâm Hải lên làng Ưng Nhai rồi sao? Sao về nhanh thế? Lâm Hải, anh về rồi.
Tú Mai, em giúp anh, trông xảo nhi nhé. Để anh xem bố mẹ thế nào. Chẳng phải bảo Lang Ưng Nhai hiểm trở lắm sao? Vào đấy là 9 chết một sống mà, sao nó về nhanh thế nhỉ? Hay là nó chẳng thèm lên núi, đi nửa đường rồi quay về? Bố không sao chứ? Bố không sao. Bố con vừa bị chúng nó đè ra hành hạ mãi, con mà về muộn chút nữa, thì cái chân này coi như bỏ. Bố, uống đi ạ. Rượu thuốc ngâm mộc linh chi đấy. Uống vào là chân bố khỏi ngay. Mộc linh chi, thần dược trên Lang Ưng Nhai đấy à? Mộc linh chi á, trời đất ơi, nghe bảo một củ thôi đã đáng giá 200 đồng rồi. Nhà họ Lâm phen này phất to rồi. Đừng có mà nói nhảm, sao có thể là mộc linh chi được, động não lên đi. Nửa ngày trời còn chưa đủ leo lên Lang Ưng Nhai, nó lấy đâu ra mộc linh chi thật mà hái. Điền Vượng, muốn biết tôi hái mộc linh chi thế nào không? Tất cả nằm xuống cho tôi. Ồ, vẫn chưa phục à? Nhảy xuống đi. Nhảy nữa đi. Nhảy nữa đi. Được, giờ giao cho các người một việc. Lên đỉnh núi, mang hết những thứ giống cái này về đây. Trong 30 phút thôi đấy. Tôi chính là chúa tể muông thú. Điền Vượng, muốn biết tôi hái mộc linh chi thế nào không? Anh không xứng. Lâm Hải, mày chán sống rồi à? Nhìn kìa. Vết thương trên mặt Bác Lâm, sao khỏi nhanh thế? Là mộc linh chi đấy, truyền thuyết chỉ mộc linh chi thượng hạng mới có công hiệu này. Mộc linh chi thượng hạng, chẳng phải là bảo vật ngàn vàng 1 gram sao? Không ngờ lại có thật. Thật sự tồn tại sao? Được, đã tìm thấy mộc linh chi rồi, thế thì dễ nói chuyện rồi, đưa nó cho tôi, nhà họ ông các người coi như xóa nợ. Tôi hứa với ông, sau này không làm khó bố mẹ ông nữa, thế nào? Điền lão cẩu, ông vẫn chưa từ bỏ ý định à? Ông vừa bảo muốn tính sổ đúng không? Tốt, tôi cũng đang muốn tính sổ với ông đây. 10 ngày trước cướp lợn rừng của tôi, đó là món nợ đầu tiên nhà ông nợ tôi. 5 ngày trước thua cược mà không xin lỗi, đó là món nợ thứ hai của ông. Hôm nay đến đập phá nhà tôi, lăng mạ người nhà tôi, đây là món thứ ba. 3 món nợ này ông định trả thế nào? Trả cái gì? Ở Hắc Tùng Lâm này, nhà họ Điền là nhất. Mày là cái thá gì hả Lâm Hải, mà dám đòi nợ bọn tao? Vậy là ông định quyệt nợ à? Tao không chỉ quyệt, mà còn ngay trước mặt mày, giỡ nát cái nhà rách này của mày, xem mày làm gì được tao, anh em, làm đi. Nhảy. Dẫm. Mẹ kiếp, chó ở đâu ra thế này? Dùng quá. Chạy mau, súng nổ rồi, con chó này lại điên rồi, cha ơi, con với. Chó ngoan, cố lên nào. Thằng nhãi này có gì đó lạ lắm. Tao xem mày còn giở trò quỷ gì nữa. Cẩn thận. Tú Mai. Anh không sao là tốt rồi. Điền lão cẩu, ông định giết người à? Thằng danh con, sợ rồi hả? Giờ thì quỳ gây xuống trước mặt tao, dập 10 cái đầu cho tao, rồi đưa mộc linh chi đây, tao sẽ tha cho nó một mạng, đồ xúc sinh đê tiện. Ân oán nhà chúng ta không liên quan đến Tú Mai, có gì thì cứ nhắm vào tôi đây này, bớt nói nhảm, quỳ xuống, dập đầu rồi giao hàng, không thì chờ mà cưới xác chết đi, đừng quỳ. Lâm Hải, đàn ông của Tú Mai này không bao giờ quỳ trước loại cặn bã đó. Đồ khốn, lắm sực. Không nghe lời hả? Vậy tao tiễn cả đôi chúng mày đi chầu trời. Điền Hữu Tài, ông dám. Là Lâm lão gia. Trời đất, cú đá này còn mạnh hơn cả gấu đen 500 cân. Ông nhà, chân khỏi rồi sao? Đâu chỉ là khỏi. Giờ tôi thấy mình cày một hơi được 10 mẫu ruộng. Hôm nay tôi đang vui, không chấp mấy đứa cậy thế bắt nạt người, khiêng chúng nó về đi, đợi chúng nó tỉnh lại, bảo với chúng nó, từ nay đừng bao giờ bén mảng đến trước mặt người nhà họ Lâm tôi nữa, rõ chưa? Bố như biến thành người khác vậy. Đều nhờ công hiệu của rượu linh chi gỗ cả đấy, mau cho em con uống một chút đi.
vết thương không đau nữa rồi, thật kỳ diệu quá, hèn chi mà quý giá thế, đúng là báu vật hiếm có, còn thần dược có thể cứu người, mà cũng có thể hại người, con hiểu ý cha không? Hôm nay, bao nhiêu người đã thấy thần lực của rượu linh chi rồi, chắc chắn sẽ có kẻ nhòm ngó, người ta nói rồi, vô tội, có ngọc quý mới là tội, thay vì ngày ngày đề phòng kẻ xấu, chi bằng, con hiểu rồi, bà con làng xóm, mọi người vừa thấy rồi đấy, rượu linh chi này chữa bệnh cứu người rất hiệu nghiệm, đồ tốt thế này, nhà họ Lâm tôi không giữ riêng đâu, đây còn nửa bầu rượu, tôi quyết định chia sẻ với bà con, nhà ai có người ốm hay người già, cứ đến nhận một chén, thím Vương, thím chẳng hay đau đầu đó sao, uống chút đi, còn chú Lý nữa, con trai chú bị thiên đầu thống, cũng cứ mang về thử xem, cả thằng nhị cẩu nữa, Vương Đại Trùy, cảm ơn, tóm lại là ai cũng có phần, tốt quá rồi, bệnh con tôi có cứu rồi, Lâm Hải, cậu đúng là anh hùng của thôn ta, anh hùng, à, còn nữa, ngày 28 tới đây là ngày con trai tôi và Tú Mai thành thân, bà con nhớ đến chung vui cho tôi nhé. Đây chính là nhà họ Lục, không sai, chính là đây. Ai đấy? Là các ngươi. Lục Mai không có nhà à? Anh Hải ơi, chuyện lớn rồi. Thiết trụ, muộn thế này có chuyện gì? Có đám người trên huyện về đòi bắt chị tôi đi. Anh mau qua xem đi. Cái gì, rốt cuộc là thế nào? Vừa đi vừa nói. Chiều tối có đám người đi ô tô đến nhà tôi, cha tôi bảo tôi không được hé răng, còn bảo tôi đi gọi chị về. Tôi thấy lạ, nên nấp sau vườn nghe họ nói chuyện, họ vâng lệnh thằng cha họ Tô kia đến bắt chị tôi đi, chị cậu đắc tội với hắn à? Đắc tội được thì đã tốt. Anh không biết đấy thôi, lão Tô đó hơn 50 rồi, năm ngoái mới chết vợ. Sau đó thì mọi việc chẳng thuận lợi, nghe đâu lão tin cưới được cô gái tuổi ngọ, sinh tháng riêng, là đổi vận ngay, kết quả không biết đứa nào nhiều chuyện, nói chị tôi sinh tháng riêng, lại đúng tuổi ngọ, thế là lão Tô nhắm vào chị tôi. Lão già khốn nạn, thật không biết xấu hổ. Tôi còn nghe họ nói, lão Tô đã đưa cho cha tôi 300 đồng gọi là tiền sính lễ. 300 đồng, tôi đưa cha cậu tận 1.000 đồng đấy. Ôi anh Hải ơi, anh không biết đâu, lão Tô đó ngoài đưa tiền, còn hứa xin cho tôi việc làm trên huyện, sau này còn đón cả cha mẹ tôi lên thành phố dưỡng già. Thêm đám người lão phái đến đứa nào cũng hung hãn. Cha tôi sao dám không đồng ý, thiết trụ, nếu điều kiện lão đưa ra tốt thế, sao cậu còn tìm tôi? Anh Hải, tôi biết trước giờ anh coi thường tôi, cho rằng tôi tham tiền, thích lợi dụng, nhưng tôi cũng có giới hạn của mình, Lục Mai là chị tôi không thể trơ mắt nhìn chị ấy gả cho lão già hơn 50 tuổi. Nếu thế thật, cả đời này tôi không tha thứ cho mình được. Tôi hiểu rồi, đi thôi, mau đi cứu chị cậu. Cha mẹ, buông con ra. Con sống là người nhà họ Lâm, chết là Mai nhà họ Lâm, đồ hỗn láo, mày không nghĩ cho bản thân thì cũng phải nghĩ cho em trai mày chứ, nghĩ cho cha mẹ nữa, cha mẹ nuôi mày khôn lớn nhọc nhằn thế nào, giờ là lúc mày báo đáp cha mẹ rồi. Chỉ vì 300 đồng thôi sao? 300 đồng gì cơ? Mày nghe ở đâu ra? Thiết trụ nói cho con biết hết rồi, gã họ Tô kia chẳng phải quân tử gì đâu, gả cho hạng người đó, cha mẹ nghĩ con sẽ hạnh phúc sao? Mày, tao nói cho mày biết, vì tương lai nhà họ Lục. Không đến lượt mày quyết, dừng tay. Xem đứa nào dám đụng vào vợ tôi. Lâm Hải, sao cậu lại tới đây? Thiết trụ, có phải mày chạy đi báo tin không? Khốn kiếp, tao nuôi dạy chúng mày kiểu gì mà không biết điều thế hả? Đồ ăn cháo đá bát, nhà mình đã hứa hôn với nhà họ Lâm rồi, ông hủy hôn thế này, sau này nhà mình còn mặt mũi nào nhìn ai nữa? Bác nghe thấy chưa? Thiết trụ còn hiểu chuyện hơn ông nhiều. Đêm hôm khuya khoát có chuyện gì thế? Nghe bảo bác Bill định hủy hôn, gả Tiểu Mai cho người khác à? Thế thì không phải đạo rồi, thế cô bản đã định thì sao? Chúng mày biết cái gì? Từ xưa đến nay, chuyện hôn nhân con gái là do cha mẹ đặt đâu ngồi đấy. Tao bảo gả Lục Mai cho ai là phải gả cho người đó. Không đứa nào được can thiệp, thời đại nào rồi mà còn giữ mấy cái hủ tục phong kiến đó. Hôn nhân của con tự quyết định. Hôm nay con nói thẳng luôn, con, Lục Mai, chỉ lấy mình Lâm Hải thôi. Dù trời có sập xuống cũng không đổi ý. Lục Mai, con quên rồi sao? Ai đã nuôi cô khôn lớn? Chẳng lẽ cô định phủi sạch công ơn nuôi dưỡng 20 năm của chúng tôi sao? Mẹ, chính mẹ đã biến tình thân thành công cụ kiếm trác, đã không coi con là con gái, thì còn bàn gì đến ơn nghĩa nữa? Con và Lâm Hải là thanh mai trúc mã, tình cảm mười mấy năm trời, cả làng này ai mà chẳng biết, vậy mà chỉ vì câu nói của cha mẹ mà mẹ phủ nhận tất cả. Còn ép con lấy lão già hơn 50 tuổi.
Cha mẹ làm thế mà coi được sao? Thật quá quắt. Đúng đấy, thì sao, cô là do chúng tôi đẻ ra, thì phải nghe lời chúng tôi, không nghe là bất hiếu, đúng, chẳng lẽ cô muốn làm đứa con bất hiếu? Con chưa bao giờ muốn làm đứa bất hiếu, là cha mẹ tự đánh mất tư cách làm cha mẹ trước. Hôm nay con xin tuyên bố, Lục Mai này từ nay rời khỏi nhà họ Lục, không bao giờ bước chân về nữa. Ơn nuôi dưỡng, sau này con sẽ đền đáp gấp bội. Đồ con nghịch tử. Hôm nay tôi cũng xin tuyên bố, tôi, Lâm Hải, sẽ cưới Lục Mai làm vợ, mai tôi làm cỗ luôn, nhờ bà con làng xóm làm chứng cho. Bác Bill, đây là 2.000 đồng con bán linh chi hôm nay. Đủ trả ơn sinh thành chưa bác? 2.000 đồng, bác cầm lấy đi. Con rể ông đấy à, chẳng những giỏi giang, lòng dạ còn như Bồ Tát, sao ông không biết quý trọng hả? Thôi nào. Bà con giải tán đi thôi, về nghỉ sớm đi. Đứng lại, Lâm Hải, cậu chưa biết mình gây ra họa lớn thế nào đâu. Sao, hai ông định bắt cả tôi đi à? Tưởng Hắc Tùng Lâm này không có ai sao? Mẹ ơi, xem con đưa ai về này? Tú Mai đến đây à? Vào nhà ngồi đi con. Sao thế này? Sao lại cắt tóc rồi? Chị Tú Mai, ai làm chị khóc đấy? Có phải anh em bắt nạt chị không? Không, anh em đối xử với chị tốt lắm. Con ơi, rốt cuộc xảy ra chuyện gì? Chuyện dài lắm bố ạ, nhà Tú Mai có chút chuyện, nhưng mà, tin vui là Tú Mai sẽ về nhà mình sớm hơn dự định, hôm nay con bé ở lại đây luôn, thật à, tốt quá rồi, để mẹ đi dọn phòng ngay, vừa hay hôm qua mới mua được cái chăn bông mới. Đây là chuyện đại hỷ đấy, Tú Mai, con thích ăn gì nào, gà hay vịt, để bác đi bắt một con làm thịt. Ôi bác ơi, bác đừng bận rộn thế, đã đêm hôm rồi, con không đói đâu ạ. Sao lại gọi là bác nữa rồi? Bố, ôi con dâu ngoan của bố. Con cứ ngồi đấy, để bố đi nấu bát canh gà. Có lẽ đây chính là hơi ấm gia đình. Chị Tú Mai ơi, tối nay chị ngủ ở đâu à? Chị cũng chưa biết nữa, vậy chị ngủ với em đi, nhưng không được tranh chăn của em đâu đấy nhé. Được thôi, vậy chị ngủ với Xảo Nhi. Thằng kia, xem ra mày cũng lắm trò nhỉ. Các anh là ai? Mày là Lâm Hải phải không? Có người tố cáo mày tham gia đường dây buôn lậu, buôn bán vật tư chiến lược quốc gia, đi với bọn tao một chuyến. Cái gì? Tôi tham gia buôn lậu? Buôn lậu gì cơ? Theo tài liệu tố giác, cầm đầu nhóm buôn lậu là lão thợ săn trong thôn các anh, cũng là người quen cũ của anh, Điền Hữu Tài. Cái gì? Tôi tham gia nhóm của Điền Hữu Tài? Đồng chí, có nhầm lẫn gì không đấy? Cả cái Hắc Tùng Lâm này ai mà chẳng biết, tôi với lão Điền Hữu Tài là kẻ thù không đội trời chung, sao tôi có thể cùng lão phạm tội được? Quan hệ bề ngoài của anh với lão thế nào? Không phải mấu chốt vụ án, mọi thứ phải dựa vào chứng cứ. Yên tâm, nếu anh thực sự trong sạch, chúng tôi sẽ sớm thả anh về. Được, tôi đi với các đồng chí. Nhưng cho tôi nói với gia đình vài câu. Mời anh. Anh là Lâm Hải. Phải, anh gia nhập nhóm Điền Hữu Tài từ bao giờ? Tôi chưa từng gia nhập nhóm của lão. Các đồng chí điều tra bao ngày nay, chắc phải rõ chứ. Với quan hệ giữa tôi và lão, không đời nào là đồng bọn được. Vậy anh giải thích sao đây? Sổ sách của lão có ghi tên anh. Hơn nữa, sau khi bị bắt, việc đầu tiên lão làm là khai ra anh đấy. Sau khi bị bắt, việc đầu tiên lão làm là khai ra anh đấy. Tôi không làm ăn gì với ông ta cả. Sổ sách không thể nào có tên tôi. Còn việc ông ta bảo tôi là đồng bọn, là vu khống, cách chứng minh rất đơn giản. Các ông cứ bảo ông ta khai ra, thời gian tôi cùng ông ta đi hàng, tôi có thể tìm nhân chứng, chứng minh lúc đó tôi ở trong thôn, không đời nào tôi phạm tội cùng ông ta, việc này không khó, tên anh đã nằm rành rành trong sổ sách của hắn chết rồi, đúng. Hắn chết rồi, trước khi chết còn khai ra một việc. Hắn bảo anh vì muốn cưới cô Lục Mai, nên mới liều mình buôn lậu. Bị cáo Lâm Hải, tội buôn bán vũ khí, buôn lậu vật tư chiến lược quốc gia. Chứng cứ rành rành, bị cáo cũng đã nhận tội. Tội danh đã thành lập, nay tuyên án 3 năm tù giam. Bị cáo Lâm Hải, anh có ý kiến gì không? Thưa tòa, tôi xin kháng cáo. Tôi, Lâm Hải, chưa từng phạm bất cứ tội nào kể trên.
Trật tự, Lâm Hải. Anh có biết mình đang nói gì không? Tôi biết rõ. Nếu anh cho rằng mình vô tội, tại sao lại ký vào bản cung? Vì trong lúc thẩm vấn, có kẻ đã đe dọa tôi. Hơn nữa, hắn chính là kẻ chủ mưu vụ án Điền Hữu Tài. Hắn không chỉ buôn bán tài sản nhà nước, mà còn dính líu nhiều vụ giết người, đúng là biết luật mà vẫn phạm luật, tội ác tay trời. Tôi ký vào bản cung, chính là để chờ cơ hội hôm nay, vạch trần bộ mặt thật của hắn trước bà con. Lâm Hải, kẻ anh nói là ai? Kẻ anh nói là ai? Đô Thành Phong. Lâm Hải, anh ngậm máu phun người. Anh chán sống rồi à? Trật tự. Lâm Hải, anh buộc tội cán bộ Tô có bằng chứng không? Bằng chứng chính là sổ sách của Điền Hữu Tài. Đáng lẽ thứ mở ám này, Điền Hữu Tài không đời nào cho người thứ hai xem, nhưng sổ này lại có nhiều nét chữ khác nhau. Lại còn bị xé trang, tẩy xóa ở chỗ quan trọng, nên tôi có quyền nghi ngờ, sau khi sổ này bị thu giữ, đã bị kẻ nào đó giở trò, biến thành bằng chứng buộc tội tôi. Lâm Hải, trong cuốn sổ đó, đúng là có nhiều nét chữ khác nhau như anh nói, còn bị xé trang và tẩy xóa nữa, nhưng thế chưa đủ chứng minh sổ đã bị làm giả, càng không thể chứng minh liên quan đến cán bộ Tô. Thưa tòa, xin ông xem kỹ lại, ở trang 3 và trang 8 của cuốn sổ, nhiều lần xuất hiện mật danh Bạch Sơn, nếu Điền Hữu Tài còn sống, ông sẽ biết, Bạch Sơn chính là cấp trên của hắn, cũng là kẻ cầm đầu vụ buôn lậu này. Tô Thành Phong. Sao anh biết được những chuyện này? Điền Hữu Tài nói cho anh à? Không, vì tôi đã xem sổ của Bạch Sơn. Trong đó ghi chép chi tiết 10 năm qua, mọi giao dịch giữa hắn và Điền Hữu Phúc. Cuốn sổ đó đâu? Nằm ở hàng thứ 2 trên giá sách phòng cán bộ Tô. Trong cuốn sách thứ 5. Nếu tôi nhớ không nhầm, bìa sách là cuốn sổ tay thiết kế máy nông nghiệp. Đúng chứ, cán bộ Tô, sổ tay thiết kế máy nông nghiệp nào cơ? Tôi không nhớ có cuốn sách đó, nếu vậy thì, thưa tòa, ông có thể cử người đến phòng cán bộ Tô ngay bây giờ. Tìm đúng vị trí tôi đã nói, xem có cuốn sách đó không, nếu tìm thấy, mở ra xem có phải sổ sách không. Kết quả chẳng phải rõ 10 rồi sao? Được, mời anh đi ngay đi. Khoan đã, nếu không tìm thấy cái thứ sổ sách vớ vẩn đó thì sao? Tôi xin nhận mọi tội lỗi và chịu xét xử. Thế thôi sao? Tôi nói cho ông biết, vẫn chưa đủ đâu. Ông dám công khai bôi nhọ tôi, ăn nói hàm hồ, tôi sẽ kiện riêng ông, cho ông đổi chồng thêm tội. Được, tôi đợi. Tội chồng bao nhiêu lớp tôi cũng đợi hết. Dù sao sổ sách cũng không chạy được, ông cũng không chạy thoát đâu. Thanh niên trẻ, đừng tự tin quá. Đời này chuyện gì cũng có thể xảy ra. Không xong rồi lãnh đạo ơi, xảy ra chuyện lớn rồi. Chuyện gì thế? Người của ta vừa đến tòa nhà văn phòng thì cháy, văn phòng cán bộ Tô bị cháy rụi rồi, sách trên tủ cũng thành tro hết rồi, chẳng thể phân biệt được nữa. Lão già này thật độc ác. Các người nhìn tôi làm gì? Trời hanh vật khô mà, cháy nổ là chuyện thường thôi. Vả lại, tôi ngồi đây suốt mà. Chẳng lẽ tôi biết phóng hỏa từ xa à? Đồng chí thẩm phán, đồng chí nghĩ trên đời có chuyện trùng hợp thế sao? Vừa bảo kiểm tra sổ sách, văn phòng hắn đã cháy, chẳng phải hắn làm việc ám muội nên chột dạ, tiêu hủy bằng chứng rồi còn gì? Đồng chí Lâm Hải, phá án không thể chỉ dựa vào suy đoán, quan trọng là bằng chứng. Dù đồng chí nói có lý đến đâu, nhưng giờ tủ sách cháy rồi, sổ sách cũng mất rồi, chúng tôi đành tạm coi cán sự Tô là vô tội. Lâm Hải, cậu làm loạn đủ chưa? Không chịu nhận tội trước tòa, lại còn vu khống tôi, giờ đến lúc tính sổ tội trạng của cậu rồi. Khoan đã. Đồng chí thẩm phán, không tìm thấy sổ sách ở văn phòng, không có nghĩa là nơi khác không có lẽ chúng ta nên đợi thêm chút nữa. Đồng chí Lâm Hải, có bằng chứng thì mau đưa ra đi, đừng có giở trò huyền hoặc nữa, còn muốn kéo dài thời gian à? Tòa án không phải nơi để ông giở trò quỷ quái. Thưa lãnh đạo, nhanh lên, có vật quan trọng đây ạ. Vừa rồi có cô bé kia, nhờ bảo vệ gửi cái này vào, bảo là bằng chứng quan trọng lắm, phải đích thân ông mở ra xem. Sổ tay thiết kế máy nông nghiệp. Tòa tuyên bố, bị cáo Lâm Hải vô tội với mọi cáo buộc trước đây, nay tuyên trả tự do tại tòa. Ngoài ra, vì có công tố giác, Ủy ban huyện thưởng 50 đồng để khích lệ tinh thần. Tốt. Ngày anh và chị dâu cưới, Hắc Tùng Lĩnh, thời tiết đẹp lắm, nắng ấm áp chiếu lên mọi người. Trời xanh như tấm vải vậy, tôi ngạc nhiên thấy mặt anh hai nhà ông đã khỏi hẳn. Bệnh thấp khớp của thím Vương cũng khỏi, cả viêm khớp của bác Lý, cao huyết áp của chú Triệu nữa. Nghe đâu cũng khỏi bệnh thần kỳ. Bà con làng xóm bảo đều nhờ bình rượu linh chi thượng hạng của anh tôi cả. Tôn nhị cẩu đi làm xa về nghe tin, cứ bám lấy anh tôi hỏi còn rượu không, nó bảo bạn nó có nỗi khó nói, cần gấp thuốc quý để chữa trị. Anh tôi cười lớn bảo phải đợi 50 năm nữa.
Sau khi bắt đầu vụ xuân, làng Hắc Tùng khỏe mạnh chưa từng thấy, bùng nổ sức mạnh đoàn kết chưa từng có. Năm ấy, mùa màng trong thôn đứng đầu cả huyện, mà còn kéo dài gần 20 năm. Về sau, người ta bảo Hắc Tùng lĩnh là vùng đất kỳ diệu, nơi đó có vô lợn lưng sắt nặng 800 cân, lại có linh chi gỗ chữa bách bệnh. Nhưng anh tôi bảo, điều đáng quý nhất chính là bà con trên mảnh đất này. Chỉ cần họ biết kính trọng thiên nhiên, yêu thương đùm bọc nhau, thì dù là thú dữ trên núi, hay mưu hèn kế bẩn của kẻ tiểu nhân, cũng chẳng bao giờ khuất phục được họ. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.